Xin chào các bạn. Nếu bạn nghĩ thiên tai, bão lũ hay khủng hoảng kinh tế là đáng sợ, thì có lẽ bạn chưa từng đối mặt với khối nghỉ hè. Sau 9 tháng được nhà trường quản lý, lực lượng này đã chính thức trở về và mở cuộc tổng công kích trên mọi mặt trận. Từ tủ bánh, nội thất, đơn hàng online cho đến những món đồ không ai ngờ tới, tất cả đều có thể trở thành mục tiêu. Điều đáng nói là sau mỗi phi vụ gây thiệt hại, các đối tượng đều giữ nguyên gương mặt ngây thơ vô số tội, khiến ai chẳng thể làm gì được. Và sau đây là những hành động đáng sợ vô phương cứu chữa của khối nghỉ hè, khiến phụ huynh chỉ biết ôm đầu bất lực. Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay trải nghiệm nhé! Mẹ nhờ hai chị em trông coi cửa hàng, nhưng một cuộc nội chiến được mở màn, khiến cô em gái động tay động chân. Kết quả, mục tiêu ban đầu không hề hấn gì, nhưng màn hình máy tính của mẹ lại trúng đạn và hy sinh ngay tại chỗ. Suốt 9 tháng con đi học không sao, nhưng mới nghỉ hè được một ngày thì tủ bánh của mẹ ra đi. Được nghỉ hè ở nhà, hai cô cậu này nhanh chóng mở mặt trận khác, rồi đốt luôn bàn thờ. Ông bà đã ăn xôi rồi mà còn không tha nữa. Giờ thì bái lạy để xin lỗi. Theo bạn thì ông bà có tha thứ không? Vô phòng khóa trái cửa, rồi không biết cách mở. Khối nghỉ hè khiến cha mẹ phải cậy cửa rồi thay cửa mới. Ok. Hiểu chưa? Không mệt quá. Ok. Con sợ. Nghe tiếng con khóc, bố mẹ liền chạy ra và hoảng hồn với cảnh tượng trước mắt. Nhưng cái kết, đến cả diễn viên Hollywood cũng phải gọi em bằng cái tên. Hả? Con muốn chơi gì ba mẹ nhớ dặn đi nha, chứ đừng để giống cậu bé này, càng quét cả cái hồ cá thật đáng sợ. Rồi, mày xong rồi. Anh shipper bật khóc khi thấy những gói hàng của khối nghỉ hè. Khổ nổi, tiền ít thì mấy em đạt vậy chứ biết sao giờ. Bởi nhiều lúc thấy cưng mấy khối nghỉ hè của anh thiệt chứ. Thấy anh giao hàng mệt anh đặt này cho anh giao cho nhẹ đúng không? Mà cưng vô lay mày á. Điện mày không nghe máy, tao đem cho bả chửi tao khùng, đem gác vào nhà bả. Giờ bả không chịu nhận rồi kìa, mày coi mày về lẹ đi. An ơi An, mày báo vừa thôi An ơi. Còn lại mày thiệt chứ. Thấy mùa hè nóng nực, sẵn dịp ở nhà, khối nghỉ hè đã thay phụ huynh giúp hai ông thần tài và thổ địa được tắm mát. Ông thần tài thổ địa khổ nhất thế giới nè. Không ngày nào mà nó tắm mà nó không tắm chung với thần tài thổ địa vậy nè. Cô Khanh này, về đây coi con anh nè. Coi nè. Trụng hai ông vô thùng nước luôn rồi nè. Nghỉ hè, phụ huynh hứa cho đi du lịch, nhưng các bé đâu ngờ đi du lịch là lên chùa tu tập. Cuộc phản công bất ngờ này của phụ huynh khiến khối nghỉ hè không đỡ nổi. Thấy cậu bé giơ chân xuống quả bóng là thấy nghi nghi rồi. Nhưng thay vì làm đổ bể đồ trong nhà, quả bóng lại đáp ngay vào mặt người mẹ. Thấy mẹ bị đau, cậu bé đã đi đến bên cạnh để xem. Nhưng mẹ con gì tầm này nữa. Theo bạn, liệu mông của cậu có nở hoa không? Rồi, tới công chuyện này.
Đang chơi mà mắc tiểu, cậu bé mượn luôn bình cắm hoa bàn thờ ông địa để xả nước cứu thân. Trời ơi, sao mà thử thách con dữ vậy? Xin phù hộ cho con đi. Con hứa sẽ không làm gì sai trái nữa. Không có camera, đố mọi người tin được. Ngoài khối nghỉ hè thiếu nhi thì các bậc phụ huynh cũng nên canh chừng độ báo thù của khối nghỉ hè 30 tuổi. Bị kẹt rồi làm răng. Đó, cái chuối xuống đó. Không hiểu bằng thế lực nào mà cậu bé lại có thể chui vào được cái lỗ đó được. Kiểu này làm sao chui ra đây các bạn? Đó, có chuối đâu? Chuối đâu? Đâu lại đây, ngồi đây cho tôi. Khi lắp chuông cửa, chủ nhân ngôi nhà này hoàn toàn không lường trước được sự xuất hiện của biệt đội quấy rối mang tên nghỉ hè. Nói về độ chịu chơi, nếu khối nghỉ hè đứng thứ hai thì không ai dám đứng thứ nhất. Nhìn cảnh này là các bạn đủ hiểu, còn cha mẹ của các em thì chỉ biết thở dài bất lực. Tới việc khối nghỉ hè tái xuất, khổ nhau đôi khi lại là ông thần tài. Trong khi bà dặn ở nhà, cô bé lại đi chơi, làm cả nhà và nguyên xóm đưa một quả nhớ tới hết đời. Vì tìm đâu cũng không thấy, thậm chí là ra cả ao để mò. Nhưng mà phải đi trong nhà đợi bà nhá. Bà về rồi bà chở em đi luôn nhá. Mami ơi. Mami đâu bà? Quên đi bà. Mami đâu bà? Mami ơi.
Bobby ơi! Bobby ơi! Bobby ơi! Anh cho với cô nha, rồi ba mẹ nha, thôi mày con này đi con cô kia nhỉ. Nên con ở đây nhé, là Không có đánh một tới đâu nhá. đánh một giờ. Rồi, đồng biết nó được không có đánh bớt nữa. Khối nghỉ hè mới ở nhà ngày thứ 2 mà ông bố muốn nhập viện luôn rồi các bạn à. Còn những đứa trẻ nhà các bạn thì sao? Theo như chia sẻ của gia đình, đây là ngày nghỉ hè thứ 4 của Khối búp măng non. Nhìn khuôn mặt lúc nào cũng ngây thơ vô số tội. Không hiểu nổi cô bé chơi gì không chơi, tự dưng đút đầu vô hàng rào, để rồi phải cắt bỏ thanh sắt để giải cứu. Con tưởng rồi. Nương ơi, con tưởng trong phim tôi báo ra ngoài đời thực cũng có à? Chị ơi, kìa bộ em cái tóc lên rồi. Mà kìa cũng có cái tóc này cũng ống. Trong phim tôi báo ra ngoài đời thực cũng có này. Tưởng thằng vệ nó lại là nó rút ra đấy này. Cái này chị nó. Cắt sát ở đề hàn anh ạ. Chiêu. Người mẹ đã vạch trần chiêu trò của cậu con trai khi chuẩn bị tới 10 lớp quần vì nghe tin mẹ đi họp phụ huynh về. Ngó này con trai em này. Em đi họp phụ huynh vừa về là ngó này hắn ở nhà, hắn điểm thấp, hắn biết là hắn điểm sẽ thấp. Hắn sợ em quấn, mọi người coi đây này. Hắn mặc quần này. Một cái. Hai cái. Lót trong này là cái mâm sát là ngay để đập phong đa này. Tới này. Đừng cười. 3 cái. 4 cái. 5 cái. 6 cái. 3 cái. 4 cái. Mấy cái. 9 cái quần. Mặc 9 cái quần. Biết là điểm sẽ thấp, sợ mẹ ăn đập là mặc 9 cái quần, lót thêm hơi cái mâm nữa. Không biết bằng cách nào mà cô bé lại leo lên trần nhà, nhưng nhờ có sự nhanh trí của chàng trai mà cô bé được cứu một cách an toàn. Nhà nào có trẻ nhỏ, các bạn nên trông giữ cẩn thận, nhất là trong mùa hè này nhé. Cậu bé cho bạn cây kem, tưởng bạn cảm động, ai ngờ cô bé lại đem cho bạn khác, khiến cậu bé cảm lạnh luôn. Có nhiều chuyện của khối nghỉ hè không thể giải thích được các bạn à. Như cậu bé này, chui đầu vào thì được, tới chui ra thì phải nhờ trợ giúp. Thông minh lắm. Không để mùa hè của gia đình trôi qua một cách rảnh rỗi, cậu bé liền nghịch giải để tạo thêm công việc cho người thân. Khối nghỉ hè chính thức xuất trận và chiến lợi phẩm được mang về cũng rất gì và này nọ. Nhìn cảnh này, ba mẹ chỉ biết thở dài vì tốn tiền sữa cho bé, còn tốn thêm sữa cho mấy con búp bê nữa.
không có lấy một động tác thừa. Cậu bé hoàn toàn phát huy vai trò trong việc giúp nhà có tivi mới xài. Phụ huynh lạnh người khi về đến nhà, thấy Khối nghỉ hè cho cá một đại tiệc buffet cùng vẻ mặt ngây thơ vô số tội. Nghỉ hè được mẹ dẫn đi ruộng để cấy mạ, hí hửng giúp mẹ bao nhiêu thì cậu bé hối hận bấy nhiêu sau màn ném mạ. Càng quét nồi thất của phụ huynh, Khối nghỉ hè còn trải nghiệm cắt tóc cho nhau. Nhưng mà nó lạ lắm, kiểu này rồi mọc kịp tửu trường không các bạn? Được mẹ dẫn đi hội chợ chơi trò ném phi tiêu bong bóng, nhưng trình độ chơi của cô bé ngay đến chủ trò chơi cũng bất lực. Nhờ Khối nghỉ hè mà nhiều người mới biết công dụng thật sự của những món đồ trong nhà. Phụ huynh nhận giùm đơn hàng online của con và cạn lời khi biết Khối nghỉ hè để cái quần cho mô hình Spider-Man. Thấy bé chơi một cách quá im lặng nên mẹ đi vào xem thử và tá họa với cảnh tượng trước mắt. Dù chưa biết đi, thậm chí còn ngồi trong xe tập đi, nhưng đứa bé cũng đã bộc lộ tài năng báo không kém. Thấy con nghỉ hè, mẹ đã chuyển bàn thờ lên cao cho an toàn. Nhưng với khả năng càng quét diện rộng của cậu bé, mẹ cũng đành bất lực. Hành động nào của Khối nghỉ hè theo bạn là đáng sợ và vô phương cứu chữa nhất? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!